Lúa này chỗ bông hết rồi, sắp lên gặt rồi. Mà hôm nay mình làm cái gì được nhỉ? Hôm nay mình làm gì được nhỉ? Trời nắng lên rồi. Mà mấy hôm trước mình đi câu cá, đi bán cá được nhiều tiền thật. Chắc ở mấy chỗ đấy lại hết cá rồi. Hôm nay mình đi tìm chỗ khác mình câu nhỉ. Mà đi kiếm chỗ nào để câu nhỉ? Hay mình đi tìm chỗ khác xem. Mấy cái khe khác chắc cũng có nhiều nước, chắc có cá ấy. Mình lấy đồ đi tìm chỗ câu này. Đồ hôm trước vẫn còn. Đồ hôm trước vẫn còn. Đây câu này. Cầm một cái chai đi tìm, đi đào ít giun để làm mồi mới được. Ở dưới này có giun không? Mặc cái áo khoác rồi. Đi đào ít giun làm mồi mới được. Đi đâu kiếm được này. Tôi cứ đi tìm chỗ câu cá đó, xong rồi tìm mồi xong. Cái này chắc vừa, cái này to quá. Sao này mới có. Cái này, cái này. Cái này.
Sao không thấy con giun nào nhỉ? Đây không có này. Kiếm chỗ khác xem nào. Không thấy có con giun nào này. À đây rồi. Nó thấy một con. Đó, con này mình biết rồi. Đào lên thêm mấy con nữa. Kiếm thêm một hai con nữa là đủ rồi. May thế chỗ này có luôn. Cái này chắc đủ chứ, nhiều nhiều. Tầm này chắc đủ rồi. 5, 6, 6, 7 con rồi. Chắc thế này thôi. Thôi đi tìm chỗ câu đã. Thôi đi kiếm chỗ câu đã.
trai, con trai. Con gái. Thế lâu chưa? Nó khoảng 30 phút. 30 phút là thế là chìm chưa? Chìm hẳn à? Chìm rồi. Lúc đấy còn kêu cứu nhưng mà bác thấy sâu quá bác không cứu được. Ở đây sâu lắm à? Sâu lắm. Vâng. Thấy đứa con gái cột cá ở đấy đấy. Vâng. Ui à, quay bác thấy đâu đâu? Nằm xuống đây à? Vâng. Thấy thế này à? Không, rồi phải không? Xuống này à? Để cái xuống xem nào. Ui sợ quá, bác về nhà thôi. Ô đâu rồi nhỉ? Nước xấu quá. Ôi, cô đi đâu rồi? Nước sâu quá. Sao giống đồ của Mai thế nhỉ? Chắc không phải Mai chứ? Không. Sao cái áo này giống của Mai thế nhỉ? Chắc không phải đâu. Nhiều áo giống nhau mà. Còn cả cái nón này nữa. Cả con dao này nữa. Chắc không phải Mai đâu. Chắc không phải Mai đâu. Nước sâu thế này, đúng thế này không biết tìm thế nào được. Đúng rồi.
Mệt quá, sâu quá. Đi vào xem. Không kịp đấy. Sâu quá. Nước mạnh quá. Nước xiết rồi.
Ôi, sâu quá. Không thấy, chắc phải gọi người thêm người thôi. Không biết là người còn ở đây không hay trôi đâu rồi. Chắc phải gọi thêm người thôi. Cho khu. Alo, đồng chí Phú à? Đồng chí xuống ngay khu vực dưới phai cách đơn vị của mình khoảng 3 cây số có một người bị đuối nước ở đây, tôi tìm kiếm 1 tiếng nay không thấy rồi. Đồng chí xuống luôn hỗ trợ tôi. Rõ chưa? Xuống luôn.